Sau đây là kết quả xổ số Cà Mau thứ 2 ngày 7 tháng 10 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 8, 5. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1, 3, 4. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3800, 2085, 7912. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 5362. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 78049, 34975, 98386, 39225, 03748, 32362, 13265. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 14569, 94431. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 39220. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 80509. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 7788887. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 7, 7, 8, 8, 8, 7.